Mình lại tiếp tục là dọn xưởng nhé, vệ sinh điều hòa, mời mọi người. Ba sáu hai đi từ
đấy làm tí có là quen cái đéo. Cái này không làm được thì cái đéo gì làm được. Cứ đừng làm mà cứ được. đừng mà làm. Cái này nó cứ tỉ mẩn thôi, cứ cẩn thận thì có kỹ càng. Này rơi ngắn lại mấy đó. Đi lại Minh Trung chào mọi người nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo.